Biker này đã mắc sai lầm khi vừa quay đầu lại vài giây thì chiếc ô tô phía trước bất ngờ phanh gấp khiến anh suýt tông vào. Tôi ổn. Yeah. Cô ổn chứ? Vâng, tôi ổn. Có sao không? Tôi hứa đấy, tôi ổn mà. Tôi không biết là anh ở phía sau tôi xin lỗi. Không sao đâu, tôi ổn. Tôi ôm anh được không? Tiếc là không được vì lý do tôn giáo. Ok, tôi là người Hồi giáo nhưng tôi hứa với cô là tôi ổn. Sao cô phanh gấp vậy? Khi tôi thấy anh, tôi tưởng anh định lách qua.